Nếu một ngày nào đó toàn bộ nước biển trên trái đất đều biến thành nước ngọt thì điều gì sẽ xảy ra? Ngay khoảnh khắc ấy, khủng hoảng thiếu nước ngọt trên hành tinh sẽ lập tức được giải quyết. Nhưng hầu hết con người lại không hề nhận ra rằng một mối nguy hiểm khủng khiếp đang âm thầm kéo đến. Chỉ sau một ngày, hàng loạt sinh vật biển bắt đầu chết dần. Suốt hàng tỷ năm tiến hóa, các loài cá đã thích nghi hoàn toàn với áp suất thẩm thấu của nước mặn. Vì thế khi môi trường biến thành nước ngọt, các tế bào trong cơ thể chúng sẽ bị phá hủy, khiến sự sống không thể duy trì. Một tuần sau, phần lớn sinh vật phù du và tảo trong đại dương cũng biến mất. Nghiên cứu cho thấy, khoảng 70% lượng oxy trên trái đất được tạo ra nhờ quá trình quang hợp của tảo biển. Vậy nên khi chúng biến mất, hơn 70% oxy trên hành tinh sẽ bị cắt giảm. Không chỉ vậy, xác của chúng khi phân hủy sẽ giải phóng ra lượng lớn khí metan, tạo thêm khí CO2 trong khí quyển. Điều này khiến hiệu ứng nhà kính ngày càng trầm trọng, kéo theo hàng loạt hệ lụy nguy hiểm cho động thực vật trên cạn. Một tháng sau, toàn bộ sinh vật biển đã tuyệt chủng. Nguồn hải sản trong các kho lạnh cũng sắp cạn kiệt. Ngư dân ở các vùng ven biển mất kế sinh nhai, cả chuỗi ngành công nghiệp thủy sản sụp đổ. Một năm sau, khí hậu toàn cầu thay đổi dữ dội. Do không còn muối nên mật độ nước biển giảm, các dòng hải lưu cũng biến mất, không còn khả năng điều hòa thời tiết. Hệ quả là các hiện tượng thời tiết cực đoan như bão tố, mưa lớn xuất hiện nhiều hơn bao giờ hết. Đồng thời, trái đất cũng trở nên bất ổn với những trận động đất, phun trào núi lửa liên tiếp. Chỉ sau một năm, hành tinh này gần như không còn phù hợp cho con người sinh sống. Điều đó cho thấy, muối trong đại dương đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc duy trì sự cân bằng của trái đất. Thực tế, thuở sơ khai, biển cả chưa hề mặn như bây giờ. Khoảng 4,5 tỷ năm trước, khi vỏ trái đất nguội dần từ một khối nóng bỏng, nước trong khí quyển ngưng tụ thành mưa. Những cơn mưa dữ dội liên tục trút xuống, dòng nước hợp lại thành các đại dương nguyên thủy. Trên hành trình chảy ra biển, chúng bào mòn đất đá, cuốn theo muối khoáng hòa vào nước biển. Cộng thêm hoạt động địa chất dưới đáy biển, lượng muối tích tụ ngày một nhiều, tạo nên đại dương mặn như hiện nay. Các nhà khoa học từng ước tính, nếu lấy toàn bộ muối trong biển chảy đều lên bề mặt trái đất, nó sẽ tạo thành một lớp dày bằng chiều cao của tòa nhà 40 tầng. Thế nhưng, ngày nay khi khí hậu toàn cầu nóng lên, một số vùng biển như Đại Tây Dương đã bắt đầu quá trình nhạt dần. Sự thay đổi này làm biến dạng các dòng hải lưu, nước lạnh tràn về xích đạo, trong khi nước ấm lại dồn về hai cực. Điều đó càng thúc đẩy băng tan nhanh chóng, khiến mực nước biển dâng cao, đe dọa trực tiếp các thành phố ven biển, đồng thời làm nguồn nước ngọt ngày càng khan hiếm. Hiện nay, thiếu nước đã trở thành vấn đề nghiêm trọng mà nhân loại phải đối mặt. Con người đã bỏ ra rất nhiều công sức để tìm kiếm nguồn nước thay thế, chẳng hạn như công nghệ khử mặn. Tuy nó có thể phần nào giảm bớt khủng hoảng, nhưng lại tiêu tốn lượng lớn nhân lực và điện năng. Thêm vào đó, phần nước muối thải ra sau quá trình khử mặn quay trở lại đại dương, tạo nên vòng luẩn quẩn, gây ảnh hưởng không nhỏ đến sinh vật biển. Vì vậy, về bản chất, công nghệ khử mặn không phải là giải pháp triệt để cho vấn đề khan hiếm nước. Biện pháp hiệu quả nhất vẫn là tiết kiệm, sử dụng hợp lý và trân trọng nguồn nước ngọt đang ngày càng cạn kiệt. Chỉ có như vậy chúng ta mới bảo vệ được trái đất, và chỉ có như vậy, loài người mới có thể tiếp tục sinh tồn và phát triển. Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé.